những cẩn thận trước khi tắm biển hoặc đi dạo view view chụp ảnh check-in. Rất mong người dân và du khách thực hiện theo những khuyến cáo của ban quản lý để hạn chế những trường hợp thất thoát tài sản. Ban quản lý xin cảm ơn. Started by local and international visitors with remarkable environment policy and security, which allow visitors to feel comfortable and safe while on the beach. But a number of visitors are leaving their personal belongings like mobile phones, purses, wallets, and many others on the shore without attending. Recently, there have been more and more incidences of theft on the beach during these parties. Therefore, some Thai ecotourism and import advice now, including scholars and teachers, have been inside of their personal belongings while at sea, which for users have produced in this market vẫn không được bộ phận người dân và du khách theo tiêu chuẩn quy định này trên sản phẩm và bức tranh cho du khách. Ban quản lý đề nghị người dân và du khách biết thực hiện đúng nội dung quy định. Du khách không thực hiện các trường hợp nói trên không vi phạm phản ánh về ban quản lý và có điện thoại vùng biên giới thực hiện thống kê khi 18 hoặc thông tin đến nhân viên đội quản lý trật tự du lịch đang làm nhiệm vụ tại bãi biển. Xin cảm ơn. No calculations are allowed at cost and efficiency. Statements from the management board of social services and their non-contributions. Currently, wall posting is not allowed at parks and beaches. However, there are still few people regularly walking the pet, especially dogs or young movers at the Eastern Park, Langon and beaches. Those actions can pose difficulties for the public and violate the rules and regulations at the beach. To ensure a clean and safe environment at the beach, once again, the management board requires residents and visitors asking people not to walk your pets at park and beach. Once detecting such a situation, please report to the management board via the hotline number 0236 2218 878. Thank you very much. Để đảm bảo thực hiện đúng nội quy tại bãi biển, đề nghị quý khách đang tham quan dạo chơi thư giãn trên bãi biển không được trải bạt, tổ chức ăn uống, xả rác tại bãi biển, nghiêm cấm hoạt động cho thuê hoặc sử dụng loa di động, thường gọi loa quảng cáo để phát nhạc gây mất an ninh trật tự, vệ sinh môi trường tại khu vực bãi biển. Các trường hợp vi phạm nội quy bãi biển không chấp hành khuyến cáo nhắc nhở của nhân viên làm nhiệm vụ, căn cứ theo Nghị định 45 năm 2022 của Chính phủ về bảo vệ môi trường nơi công cộng sẽ bị xử phạt với mức phạt từ 500.000 đồng đến 2 triệu đồng tùy theo hành vi vi phạm. Việc giữ gìn môi trường biển sạch đẹp không chỉ là trách nhiệm của các cơ quan chức năng, của những người công nhân vệ sinh bãi biển, mà rất cần sự chung tay góp sức của cộng đồng dân cư cũng như những du khách. Vì vậy, các quản lý đề nghị quý khách nghiêm túc thực hiện.
suy nghĩ đó là em sẽ đi cùng bóng một cái nhà tôi mình là nó nổ. Damn. bánh bao đây, bánh bao. Bánh bao đây, bánh bao nóng hổi, bánh bao đây, bánh bao bánh bao đây, bánh bao nóng hổi. Bánh bao đây. Không có là giàu đi. Làm vừa hay là